Căng thẳng giữa Moscow và Washington tiếp tục phủ sóng truyền thông quốc tế khi hai nước đang đứng trên bờ vực đụng độ trực tiếp sau khi Mỹ tố tiêm kích Su-27 của Nga tấn công, khiến máy bay không người lái MQ-9 của nước này rơi ở Biển Đen. Cho đến nay, Washington vẫn chưa công bố bằng chứng, nhưng trên mạng xã hội đã lan truyền nhiều video ghi lại sự việc. Thật hư ra sao? Vì vụ việc, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã liên hệ với người đồng cấp Nga Sergei Shoigu. Đây là cuộc điện đàm lần đầu tiên giữa hai vị quan chức quân sự cấp cao này kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Ở một diễn biến khác, Nga nêu thuyết âm mưu đằng sau vụ va chạm ở Biển Đen, nói rằng đây là bằng chứng cho việc Mỹ đang muốn can dự trực tiếp vào cuộc xung đột Ukraine. Trở lại diễn biến trên chiến trường Đông Âu, Tổng thống Zelensky tuyên bố củng cố các vị trí của Ukraine ở chiến địa Bakhmut. Trong khi đó, TASS dẫn lời một chuyên gia nhận định quân đội Ukraine có thể biến nhà máy kim loại Bakhmut thành Azovstal thứ hai. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, Trung Quốc đặt câu hỏi điều gì đang ẩn sau vụ nổ đường ống Nord Stream. Một cựu chỉ huy NATO nhận định sự trở lại của ông Trump có thể gây ra cuộc thảm khốc địa chính trị. TikTok nói Mỹ dọa cấm ứng dụng nếu không chia sẻ cổ phần sở hữu. Chile siết chặt biên giới phía Bắc và trục xuất người di cư. NASA công bố mẫu trang phục cho phi hành gia tham gia sứ mệnh mặt trăng. Real Madrid loại Liverpool tiến vào tứ kết Champions League. Ở Ấn Độ, hàng trăm tín đồ dâng lời cầu nguyện trường thọ lên Thánh Đức Đạt Lai Lạt Ma. Làm quen người đàn ông Cộng hòa Séc vừa thiết lập kỷ lục lặn sâu nhất thế giới. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 16 tháng 3. Thưa quý vị, hiện nay Mỹ và Nga đang chìm trong cuộc chiến thông tin về vụ đụng độ bất ngờ ở khu vực Biển Đen gần Ukraine. Giữa lúc hai nước này vẫn tiếp tục đưa ra tuyên bố và lập trường riêng của mình, các trang mạng xã hội đã lan truyền một video được cho là ghi lại cảnh máy bay không người lái của Mỹ bay lượn ở bầu trời Biển Đen trước khi rơi xuống. Theo ghi nhận của Newsweek, nhiều bài đăng trên Twitter vào ngày 15 tháng 3 đã đính kèm video và khẳng định đó là máy bay không người lái MQ-9 của Mỹ đã rơi ở Biển Đen. Tài khoản tên Tender đã đăng tải đoạn clip và nhận về 142.000 lượt xem. Tài khoản này cho biết một trong các phi công Nga đã quay lại UAV MQ-9 của Mỹ khi bay sát nó. Đồng thời, Lầu Năm Góc cũng báo cáo rằng tiêm kích của Nga đã bay xung quanh UAV của Mỹ nhiều vòng trước khi cố ý đụng vào nó. Một tài khoản khác tên Cap Navy cũng đăng video tương tự và chú thích là góc nhìn UAV Mỹ từ buồng lái máy bay của Nga. Bài đăng này đã nhận được 148.000 lượt xem. Hãng tin Newsweek cho biết họ vẫn chưa xác định được đoạn clip đang được lan truyền này quay vào thời điểm nào và ở đâu, đồng thời không thể xác minh đây có phải là UAV MQ-9 của Mỹ hay không. Theo Newsweek tìm hiểu, video bắt nguồn từ một tài khoản Telegram ở Nga tên Fighter Bomber có tới 294.000 lượt theo dõi. Chủ tài khoản này đã xuất hiện trên sóng truyền hình Nga sau khi đăng tải video. Tuy nhiên, người này không xác nhận gì về vụ việc. Hôm 15 tháng 3, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã liên hệ với người đồng cấp Nga Sergei Shoigu để trao đổi về vụ máy bay không người lái của Mỹ bị rơi xuống Biển Đen do va chạm với tiêm kích Su-27 của Nga. Đây là lần đầu tiên Bộ trưởng Quốc phòng của hai cường quốc này liên lạc với nhau sau nhiều tháng bất đồng về chiến dịch quân sự của Moscow ở Ukraine. Theo Bộ Quốc phòng Nga, ông Shoigu đã nói với ông Austin rằng đó là một sự cố do máy bay không người lái của Mỹ vi phạm vào vùng trời hạn chế. Đây là vùng trời thường được sử dụng bởi quân đội, trong đó giao thông hàng không phải bị hạn chế hoặc bị cấm vì những lo ngại về an toàn hoặc an ninh. Ông Shoigu đã gọi chuyến bay của UAV Mỹ gần bờ biển của Nga là một hành động vô tình làm leo thang tình hình và gây ra rủi ro cho khu vực Biển Đen. Ông Shoigu nói thêm, Nga không muốn gây leo thang và hai quốc gia phải hành xử có trách nhiệm. Ông Shoigu cũng cho biết Moscow luôn sẵn sàng mở các kênh quân sự để thảo luận về sự cố này. Phát biểu ở Lầu Năm Góc sau đó, ông Austin đã xác nhận có cuộc gọi với Bộ Quốc phòng Nga. Ông nói, điều quan trọng là hai nước đã đối thoại và thảo luận một cách minh bạch về vụ va chạm ở Biển Đen. Đồng thời, ông Austin khẳng định máy bay không người lái của Mỹ sẽ tiếp tục hoạt động ở bất kỳ đâu mà luật quốc tế cho phép. Theo thông tin từ AP News, lần cuối cùng hai vị bộ trưởng này liên lạc với nhau là vào tháng 10 năm 2022.
Sau vụ UAV Mỹ bị rơi xuống Biển Đen, Washington đã chỉ trích các phi công Nga hành động hung hăng và thiếu chuyên nghiệp. Trong khi đó, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov lên tiếng cho rằng UAV của Mỹ không có phần sự gì để lảng vảng quanh khu vực Biển Đen, một nơi vốn đã rất nhạy cảm do xung đột Nga-Ukraine đang diễn ra. Trong khi đó, Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev cùng ngày thông báo Moscow sẽ nỗ lực thu hồi các mảnh vỡ UAV MQ-9 Reaper của Mỹ ở Biển Đen. Đồng thời, ông Patrushev cũng chỉ ra rằng vụ va chạm vừa qua là dấu hiệu cho thấy Mỹ can dự trực tiếp vào chiến trường Ukraine. Xuất hiện trên kênh Russia 1 hôm 15 tháng 3, vị quan chức này nói rằng ông không biết các nhà chức trách của Nga có thu hồi được mảnh vỡ UAV hay không, nhưng việc tìm kiếm mảnh vỡ và nghiên cứu là rất quan trọng. Ông Patrushev nói thêm, Mỹ vẫn tuyên bố là họ không tham gia trực tiếp vào chiến sự Đông Âu. Tuy nhiên, vụ UAV bay lượn ở Biển Đen giống như một bằng chứng khác cho việc họ đã trực tiếp liên quan đến xung đột. Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ khẳng định máy bay không người lái MQ-9 chỉ bay trong vùng trời quốc tế và có nhiệm vụ do thám chứ không mang theo vũ khí tấn công. Phát ngôn viên của Hội đồng John Kirby nói với CNN rằng, tôi không chắc Mỹ có thể thu hồi được các mảnh vỡ hay không vì nó đã chìm rất sâu xuống Biển Đen. Cũng liên quan đến vụ va chạm giữa Nga và Mỹ ở Biển Đen, gần đây Ngoại trưởng Italy Antonio Tajani cho rằng sự kiện này sẽ làm tồi tệ hơn tình trạng căng thẳng giữa Moscow và Washington. Ông Tajani cũng kêu gọi phương Tây và Nga hành động cẩn trọng hơn để tránh những vụ va chạm trực tiếp như vậy. Phía Mỹ cáo buộc tiêm kích Nga cố ý đổ nhiên liệu lên UAV của Mỹ và đụng vào khiến nó bị rơi xuống Biển Đen. Nhưng phía Nga tuyên bố UAV này bị rơi là do thay đổi hướng bay gấp. Chia sẻ trên kênh Sky TG24, ông Tajani chỉ ra rằng, mặc dù Nga và Mỹ đều có lập trường cứng rắn về vụ việc, hai nước vẫn không để sự việc căng thẳng thêm. Tuy nhiên, ông Tajani cảnh báo, trong bối cảnh nhạy cảm hiện nay, tình hình có thể leo thang chỉ vì một sự cố hay hành động hung hăng của một cá nhân. Ông nói, để tránh một kịch bản tồi tệ, chúng ta cần thận trọng tại các khu vực gần biên giới của NATO và châu Âu. Bình luận của vị Ngoại trưởng được đưa ra sau khi người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói với CNN rằng Washington không muốn xung đột Ukraine leo thang đến mức vượt qua những gì đã xảy ra với người dân Ukraine. Trở lại những diễn biến trên chiến trường Đông Âu, mới đây Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố nước này sẽ tăng cường lực lượng ở thành phố chiến lược Bakhmut. Trong bài phát biểu hàng đêm hôm 15 tháng 3, Tổng thống Zelensky đã nói về các quyết định được đưa ra trong cuộc họp giữa ông với các quan chức quân sự hàng đầu diễn ra trước đó vài ngày. Theo nhà lãnh đạo, Bakhmut và Khotitsa, hòn đảo lớn nhất trên sông Donetsk, một phần của thành phố Zaporizhia hiện do Ukraine kiểm soát, vẫn là trọng tâm chính của quân đội nước này. Lập trường rõ ràng của toàn bộ Bộ Tham mưu là tăng cường viện trợ theo hướng này, gây thiệt hại tối đa cho đối phương, ông Zelensky nhấn mạnh. Bất chấp các nỗ lực tấn công ồ ạt của Nga, Tổng thống Ukraine thời gian này liên tục khẳng định họ sẽ không từ bỏ Bakhmut. Trong cuộc phỏng vấn với CNN hồi tuần trước, nhà lãnh đạo nói trận chiến Bakhmut có ý nghĩa về mặt chiến thuật đối với Ukraine và việc Nga giành được thành trì này sẽ giúp họ có con đường mở rộng, tiến quân đến các khu vực khác mà Ukraine đang kiểm soát ở Donbass. Trong khi đó, hãng thông tấn TASS của Nga mới đây đã dẫn nhận định của một chuyên gia cho rằng quân đội Ukraine có thể sẽ biến nhà máy gia công kim loại Azov ở Bakhmut thành một pháo đài kiên cố tương tự nhà máy Azovstal trong trận chiến ở Mariupol cách đây gần một năm. Ông Ian Gandrin, một chuyên gia quân sự chính trị và là cố vấn của lãnh đạo nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk, DPR tự xưng, nói nhà máy Azov là một khu công nghiệp lớn có hệ thống đường hầm chằng chịt, một số vị trí sâu đến hàng trăm mét. Xét về mức độ phức tạp để thực hiện một chiến dịch tấn công, nơi này tương đương nhà máy Azovstal ở Mariupol. Theo vị này, nếu Ukraine biến nhà máy Azov thành Azovstal thứ hai, Nga sẽ buộc phải tiến hành một nỗ lực chiến đấu tương tự như năm ngoái. Trong kịch bản này, hoàn toàn không cần phải cố gắng đẩy đối thủ ra khỏi vị trí. Các cuộc tấn công trực diện là không cần thiết, ông Agin nhận định. Azovstal là thành trì cố thủ cuối cùng của lực lượng Ukraine ở thành phố cảng Mariupol. Vào tháng 5 năm ngoái, hàng nghìn binh sĩ Ukraine đã đầu hàng sau gần 3 tháng bị bao vây. Azov được xây dựng vào năm 1954 ở trung tâm thành phố Bakhmut. Cơ sở này sở hữu hệ thống liên lạc, nguồn nước và máy phát điện riêng. Vừa qua, một quan chức Ukraine đã lên tiếng cho rằng phương Tây đang kích thích Ukraine vượt qua làn ranh đỏ của Tổng thống Putin là tấn công giành lại bán đảo Crimea. Thông tin được đài RT của Nga đăng tải. Bà Tamila Taseva, một quan chức đại diện ở bán đảo Crimea tiết lộ với trang Daily Beast rằng
các nhà lãnh đạo phương Tây đã thay đổi giọng điệu khi nói về việc Ukraine có thể giành lại khu vực này. Trong khi đó, ông Putin xem bán đảo là giới hạn cuối cùng của cuộc xung đột hiện tại. Bà Tamila Taseva nói, chúng tôi nghe các lãnh đạo phương Tây trao đổi về việc Ukraine tấn công lấy lại bán đảo Crimea là điều không thể tránh khỏi, thậm chí điều đó có thể gây ra rủi ro xung đột hạt nhân. Tuy nhiên, bà Tamila Taseva không nhắc tên cụ thể lãnh đạo phương Tây nào ủng hộ Kiev giải phóng Crimea. Vị quan chức nói thêm, sự thay đổi lập trường của châu Âu xuất hiện sau khi chúng tôi giải thích bán đảo Crimea là gì của Ukraine và nó đóng vai trò gì đối với Nga. Hồi tháng 2, tờ Politico đưa tin Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã chủ trì một cuộc họp với các chuyên gia và nói rằng làn danh đỏ cuối cùng của ông Putin chính là Crimea, khi nhà lãnh đạo này đã xem bán đảo là một phần của Nga, chứ không phải của Ukraine. Ngược lại, Tổng thống Zelensky đã nhiều lần tuyên bố Crimea là lãnh thổ của Ukraine và quân đội Kiev sẽ lấy lại toàn bộ chủ quyền. Trong khi bà Tamila Taseva không đề cập đến lãnh đạo nào. Newsweek đã dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Victoria Nuland nói hồi tháng 2 rằng Nga đã biến Crimea thành một căn cứ quân sự lớn, Ukraine sẽ tấn công vào đó và chúng tôi ủng hộ việc này. Liên quan đến vụ nổ đường ống Nord Stream, mới đây người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Uông Văn Bân cho biết Bắc Kinh nhận thấy có sự bất thường khi truyền thông phương Tây loan một thông tin khác về vụ việc này. Cụ thể là tuần trước, các tờ báo phương Tây dẫn lời một nguồn tin từ Mỹ cho hay có thể một nhóm thân Ukraine đã làm nổ các đường ống dẫn nhiên liệu dưới biển Baltic. Trong buổi họp báo hôm 15 tháng 3, ông Uông đã khẳng định sự phá hoại đường ống quan trọng này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến thị trường năng lượng toàn cầu và hệ sinh thái. Trung Quốc muốn một cuộc điều tra khách quan, vô tư và chuyên nghiệp. Khi được yêu cầu bình luận về cái gọi là thuyết Ukraine, ông Uông chỉ ra sự thay đổi đột ngột của truyền thông phương Tây. Sau một tháng, nhà báo điều tra Seymour cho rằng Mỹ và Na Uy đứng sau phá hoại đường ống Nord Stream. Ông Uông nói, chúng tôi thấy phương Tây im lặng khi nhà báo này cáo buộc Mỹ, nhưng giờ đây họ lại đồng loạt lên tiếng về vụ một nhóm thân Ukraine cho nổ đường ống. Họ đang hành động bất thường. Liệu điều gì đang ẩn sau vụ nổ này? Trước đó một ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng đã lên tiếng cho biết Đan Mạch đang rất mơ hồ khi Moscow yêu cầu mở ra cuộc điều tra quốc tế chung để tìm hiểu nguyên nhân đường ống Nord Stream bị rò rỉ nhiên liệu ra biển Baltic. Ông Putin đã bác bỏ thông tin một nhóm thân Ukraine nào đó đã phá hoại đường ống. Phát biểu trong cuộc họp báo với Thủ tướng Thụy Điển ông Ulf Kristersson vào hôm 15 tháng 3, Thủ tướng Đức ông Olaf Scholz đã nói rằng việc Thụy Điển và Phần Lan gia nhập NATO là vô cùng quan trọng đối với an ninh châu Âu. Ông Scholz nói, mục tiêu của chúng tôi là hoàn thành việc này một cách nhanh chóng để Thụy Điển có thể trở thành thành viên NATO. Ông nói thêm, việc này tốt cho cả Thụy Điển và NATO. Chúng tôi cần sự hợp tác ở Bắc Đại Tây Dương vì an ninh của châu Âu. Trong khi đó, ông Kristersson cho biết ông hy vọng Thụy Điển sẽ nhanh chóng được phê chuẩn gia nhập NATO sau cuộc bầu cử diễn ra ở Thổ Nhĩ Kỳ. Hôm 15 tháng 3, hai quan chức Thổ Nhĩ Kỳ nói rằng Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ rất có thể sẽ phê chuẩn đơn gia nhập NATO của Phần Lan trước giữa tháng 4. Một quan chức cấp cao cho biết hồ sơ của Phần Lan sẽ được phê duyệt độc lập với Thụy Điển. Quốc gia đã nộp đơn xin gia nhập Liên minh quân sự phương Tây cùng lúc với nước láng giềng Bắc Âu sau khi Nga phát động chiến dịch ở Ukraine vào năm ngoái. Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Thưa quý vị, hiện nay cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bắt đầu chiến dịch vận động tranh cử của mình cho cuộc đua tranh cử ứng viên Tổng thống của Đảng Cộng Hòa. Và theo nhận định mới đây của cựu thư ký NATO, ông Anders Fogh Rasmussen, sự trở lại của ông Donald Trump trên chính trường Mỹ có thể gây ra một trận địa chính trị thảm khốc vì những quan điểm của ông ấy về cuộc chiến Nga-Ukraine. Ông Rasmussen nói với Politico hôm 15 tháng 3 rằng nếu ông Trump trở thành Tổng thống Mỹ lần thứ hai, điều đó sẽ tác động đến các gói viện trợ mà Washington đang dành cho Kiev. Lời bình luận cựu Tổng thư ký NATO được đưa ra sau khi ông Trump trả lời phỏng vấn trên Fox News rằng việc chống lại Nga ở Ukraine không phải là điều cần làm cho lợi ích chiến lược của Mỹ. Ông Trump tuyên bố sẽ đối thoại với Tổng thống Putin về cuộc khủng hoảng Ukraine nếu ông tranh cử thành công vào năm 2024. Ông Rasmussen dự đoán tỷ phú Donald Trump sẽ thua cuộc nếu cứ thể hiện lập trường không ủng hộ viện trợ cho Ukraine, vì cuộc chiến này đã kéo dài hơn một năm. Ông Rasmussen đã mô tả chính sách của ông Trump là một sự đầu hàng. Ông nói, tôi gọi đây là một cuộc thảm khốc địa chính trị nếu ông Trump trở thành Tổng thống, bởi vì ông ấy sẽ phá hủy các gói viện trợ. Suy nghĩ của vị tỷ phú sẽ khiến nước Mỹ đi theo con đường chính trị sai lầm. Ông Rasmussen lưu ý, tôi hy vọng từ những vấn đề của toàn cầu, chứ không riêng gì xung đột ở Đông Âu, Đảng Cộng Hòa sẽ đề cử một ứng viên tranh cử Tổng thống có khả năng duy trì vai trò lãnh đạo thế giới của Mỹ thay vì ông Trump hay bất kỳ ai theo ông Trump. Ông Rasmussen là cựu Thủ tướng Đan Mạch, giữ chức Tổng thư ký NATO từ năm 2014 đến 2019.
Ông cũng từng vận động hành lang để Tổng thống Joe Biden và Quốc hội Hoa Kỳ tăng cường viện trợ vũ khí cho Kiev. Cũng trong cùng ngày, công ty điều hành mạng xã hội TikTok, ByteDance, tiết lộ với Reuters rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden đã dọa cấm TikTok nếu công ty không thoái vốn. Trước đó, tạp chí Wall Street Journal cũng đưa tin về động thái này của Washington trong bối cảnh Mỹ lo ngại ứng dụng TikTok của Trung Quốc thu thập dữ liệu người dùng. Hiện khoảng 100 triệu người Mỹ đang sử dụng TikTok. Năm 2020, cựu Tổng thống Donald Trump đã từng ra lệnh cấm TikTok hoàn toàn ở Mỹ, nhưng kế hoạch đã bị hoãn lại. Người phát ngôn của TikTok, Brooker Oberwetter, nói với Reuters rằng, chúng tôi đã nghe tin về việc Bộ Ngân khố Mỹ muốn yêu cầu Biden bán đi cổ phần hiện có, nếu không TikTok sẽ đối mặt với lệnh cấm ở Mỹ. Theo Wall Street Journal, tỷ lệ sở hữu cổ phần TikTok hiện nay như sau. Các nhà đầu tư nước ngoài chiếm 60%, các nhân viên là 20% và 20% còn lại là của các nhà sáng lập. Ông Oberwetter tuyên bố, nếu mục tiêu của Mỹ khi cấm TikTok là đảm bảo an ninh quốc gia, thì việc chia sẻ cổ phần không giải quyết được vấn đề này, chuyển đổi chủ sở hữu cũng không hạn chế được việc thu thập dữ liệu người dùng. Hiện Nhà Trắng từ chối bình luận về thông tin trên. Ở khu vực Nam Mỹ, Tổng thống Chile Gabriel Boric hôm 15 tháng 3 tuyên bố sẽ thắt chặt an ninh biên giới phía Bắc để làm giảm dòng người di cư bất hợp pháp. Trong một nỗ lực cải thiện cơ sở hạ tầng và hoạt động giám sát, ông Boric cho biết chính phủ Chile sẽ ngoại giao với Bolivia và Venezuela để hai nước này nhận lại những người di cư bị trục xuất khỏi Chile. Ông phát biểu tại một sự kiện ở vùng biên giới rằng ưu tiên của Chile là bảo vệ biên giới và đảm bảo việc di cư được an toàn và có trật tự. Điều này cũng phải đáp ứng cho nhu cầu của đất nước. Ông Boric cho biết hệ thống quản lý hiện tại là trở ngại lớn nhất trong việc xuất người nước ngoài phạm tội ở Chile. Kể từ tháng 2, Chile đã triển khai 600 binh sĩ đến biên giới phía Bắc để cùng lực lượng cảnh sát kiểm soát dòng người vượt biên. Nhà lãnh đạo Chile tuyên bố nỗ lực này của chính phủ cũng là nhằm đối phó với các tổ chức tội phạm chuyên buôn người, buôn lậu chất cấm và vũ khí. Trong khi đó, ở Colombia, một vụ nổ khí ga đã xảy ra tại 6 mỏ than liền kề ở miền Trung nước này. Ít nhất 11 công nhân được xác nhận đã thiệt mạng, trong khi 6 người khác còn mắc kẹt dưới độ sâu khoảng 700 đến 900 mét. Thông tin được Reuters đăng tải. Vụ việc xảy ra vào cuối ngày 14 tháng 3 tại vùng nông thôn Sutatausa, cách thủ đô Bogota 75 km về phía Bắc. Khoảng 10 người đã được giải cứu hoặc may mắn kịp thoát thân. Hiện lực lượng chức năng đang tích cực thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ tại hiện trường. Tổng thống Colombia Gustavo Petro trong một bài đăng trên Twitter khẳng định, chúng tôi đang nỗ lực phối hợp với chính quyền địa phương để giải cứu những người bị mắc kẹt. Ở Colombia, các vụ tai nạn nghiêm trọng thường xảy ra tại các mỏ than và vàng lộ thiên lẫn dưới mặt đất. Nguyên nhân chủ yếu là do hoạt động trái phép hoặc không có biện pháp đảm bảo an toàn. Theo Cơ quan Quản lý Khai thác mỏ quốc gia, các mỏ vừa xảy ra sự cố đều có giấy phép hoạt động hợp pháp. Vụ tai nạn hầm mỏ tồi tệ xảy ra gần đây nhất ở Colombia là hồi tháng 6 năm 2010. 73 người đã thiệt mạng trong vụ nổ mỏ than ở Tây Bắc nước này. Ít nhất 10 người đã thiệt mạng sau khi trận mưa lớn như trút nước đã gây ra lũ quét ở các tỉnh Şanlıurfa và Adıyaman, đông nam Thổ Nhĩ Kỳ. Thông tin được hãng thông tấn Anadolu đăng tải hôm 15 tháng 3. Hình ảnh ghi lại tại Şanlıurfa cho thấy dòng nước lũ chảy xiết, cuốn trôi phương tiện, làm ngập một số tòa nhà và biến nhiều con đường ở trung tâm thành phố. Cơ quan ứng phó thảm họa quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ AFAD cho biết các nỗ lực tìm kiếm cứu nạn những người mất tích và bị mắc kẹt trong các tòa nhà vẫn đang được gấp rút triển khai với sự tham gia của các thợ lặn và thuyền cứu hộ. Theo AFAD, lượng mưa lên tới 100 mm trên 1 mét vuông đã đổ xuống hai tỉnh Şanlıurfa và Adıyaman trong 24 giờ qua. Şanlıurfa và Adıyaman là nơi sinh sống của khoảng 2,7 triệu người và cũng là những khu vực bị ảnh hưởng bởi thảm họa động đất hồi đầu tháng trước, khiến hơn 48.000 người thiệt mạng ở Thổ Nhĩ Kỳ và hàng triệu người mất nhà cửa. Hàng nghìn người trong khu vực đã phải sống tạm trong lều và nhà container. Nhiều trong số đó đã và đang bị ngập trong nước lũ. Chương trình tiếp tục với các tin tức văn hóa xã hội thể thao nổi bật khác trên thế giới. Hôm 15 tháng 3, tại Trung tâm Vũ trụ Houston ở Texas, NASA đã trình làng mẫu trang phục cho các phi hành gia tham gia sứ mệnh trở lại mặt trăng vào năm 2025. Bộ đồ do công ty Ocean Space phát triển có các tính năng vượt trội so với những thiết kế cũ, cho phép con người khám phá không gian lẫn bề mặt trên mặt trăng tốt hơn. Trang phục vừa được công bố chỉ là mẫu thử nghiệm. Dự kiến một bộ đồ hoàn chỉnh dùng để phục vụ cho công tác huấn luyện sẽ được bàn giao cho NASA vào cuối mùa hè này.
Nó cũng sẽ được thử nghiệm trong trạm vũ trụ quốc tế ISS và môi trường mô phỏng. Hiện NASA đang chuẩn bị các thiết bị mới khác cho sứ mệnh Artemis 3 như tàu đổ bộ mặt trăng. Thưa quý vị, vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Real Madrid đã giành chiến thắng 1-0 trước Liverpool trong trận lượt về ở vòng 16 đội Champions League, qua đó tiến vào vòng tứ kết của giải đấu với tổng tỷ số sau 2 lượt trận là 6-2. Real Madrid đã mở đầu trận đấu với thế áp đảo. Đến nửa cuối hiệp 1, Liverpool mới dần lấy lại thế trận. Tuy nhiên, đến phút 78, các học trò của huấn luyện viên Jurgen Klopp phải nhận bàn thua sau pha lập công của Karim Benzema. Đây cũng là bàn thắng duy nhất của trận đấu. Chung cuộc, Real Madrid có chiến thắng 1-0 trên sân nhà Santiago Bernabeu, vượt qua Liverpool với tổng tỷ số 6-2 để vào tứ kết Champions League. Phát biểu sau trận đấu, huấn luyện viên Real Madrid Carlo Ancelotti chia sẻ, "Chúng tôi đã chơi một trận hoàn chỉnh. Toàn đội nhập cuộc tập trung, tạo ra những cơ hội và có một kết quả tốt đẹp. Tôi nghĩ mọi người đều biết rõ mục tiêu của chúng tôi là giành chiến thắng. Để vô địch Champions League, chúng tôi sắp tới phải vượt qua tứ kết, bán kết và cuối cùng là chung kết." Lễ bốc thăm vòng tứ kết Champions League mùa giải 2022-2023 sẽ diễn ra tại trụ sở của UEFA ở thành phố Neon, Thụy Sĩ, vào lúc 18 giờ ngày 17 tháng 3 theo giờ Việt Nam. Mới đây, thì hàng trăm nhà sư và tín đồ Phật giáo đã đổ về Dharamsala, một thị trấn trên núi ở phía Bắc Ấn Độ, để tham gia lễ cầu nguyện cho sự trường thọ của nhà lãnh đạo tinh thần của họ, Đức Đạt Lai Lạt Ma. Như một phần của buổi lễ, những người phụ nữ Tây Tạng mặc trang phục truyền thống và nhảy múa bên ngoài đền Trishulakhang, nơi Đức Đạt Lai Lạt Ma cư trú và là một trong những tu viện sống động và đầy màu sắc nhất ở Ấn Độ. Cô Lorena Rossi, một du khách đến từ Brazil, chia sẻ, "Khi đến đây, tôi cảm thấy rõ mình đang được ban phước lành thiêng liêng, có thể làm thay đổi cuộc đời tôi." Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 14 là người đứng đầu tinh thần của Phật giáo Tây Tạng. Ông từng đạt giải Nobel Hòa bình vào năm 1989 và được coi là một trong những người có tầm ảnh hưởng nhất thế giới. Khoảng 20 đầu bếp từ khắp Libya vừa qua đã tập trung về thành phố Sabratha, cách thủ đô Tripoli 70 km về phía Tây, để cùng nhau chế biến một đĩa thức ăn khổng lồ, một hoạt động thuộc khuôn khổ ngày hội tôn vinh couscous, món ăn truyền thống của quốc gia này. Đĩa couscous có đường kính 4 mét, gồm 2.500 kg hạt couscous được hấp chín với thịt của 5 con lạc đà và rau. Người dân Libya thường ăn món ăn này bằng muỗng hoặc tay trong các sự kiện đặc biệt và vào ngày đầu năm mới, theo lịch Hijri của người Hồi giáo. Một người tham gia lễ hội tên Khaleb Jati chia sẻ, "Tôi đến từ Tripoli. Couscous là một món ăn rất ngon. Tôi nghĩ những người khác cũng có một ngày trải nghiệm tuyệt vời giống như tôi." Couscous không chỉ là món ăn phổ biến ở Libya mà còn tại các quốc gia khác ở Bắc Phi. Ông Ali Al-Futimi, ban tổ chức, cho biết gần đây những nước thuộc vùng Maghreb là Tunisia, Algeria, Maroc, Mauritania đã đệ đơn lên Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO để đăng ký món ăn couscous là di sản phi vật thể của nhân loại. Nỗ lực này đã thành công vào năm 2020, nhưng rất tiếc là Libya lại không tham gia. Do đó, chúng tôi tích cực tổ chức các hoạt động để làm sống lại Ngày hội couscous của Libya. Chúng tôi muốn gửi một thông điệp đến các quan chức chính phủ Libya cũng như ở UNESCO rằng món couscous cũng mang bản sắc của Libya, tương tự các quốc gia khác thuộc vùng Maghreb. Đây là năm thứ 3 Ngày hội couscous được tổ chức ở Libya. Sau đây hãy cùng làm quen với David Venko, một công dân Cộng hòa Séc vừa lập kỷ lục lặn sâu nhất thế giới. Người đàn ông 40 tuổi này chính xác đã lặn xuống độ sâu là 52,1 mét mà không cần ống thở hay là đồ lặn. Hồi 2021, thì anh Venko đã từng lập kỷ lục Guinness Thế giới khi thực hiện chặng bơi dài nhất trong một hồ băng ở Cộng hòa Séc. Tại hồ Seine của Thụy Sĩ, Venko đã lặn xuống một hố băng và lấy một miếng dán được đặt ở độ sâu 50 mét để chứng minh là anh đã đạt được độ sâu đó. Trước khi bơi trở lại mặt nước, khi lên bờ, anh bị chảy máu và ngồi nghỉ vài phút trước khi khui rượu champagne ăn mừng. Anh Venko cũng được đưa đến bệnh viện để kiểm tra tình trạng cơ thể ngay sau đó, nhưng bác sĩ đã khẳng định không có vấn đề gì. Pavel Carlos, một người ủng hộ Venko đến xem buổi lặn, cho biết hồ Seine có nhiệt độ từ 1 đến 4 độ C. Anh ấy rất tận hưởng khoảnh khắc đó, nhưng tôi cũng thừa nhận là khá lo lắng. Dường như không có gì khó khăn đối với anh ấy cả. Thiếu oxy cũng không thành vấn đề gì với Venko. Theo Reuters, anh Venko đã mất 1 phút 54 giây để lặn xuống độ sâu 50 mét.
Câu chuyện về David Venko với kỷ lục lặn sâu nhất thế giới vừa đạt được đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.